Ngày tận thế đã đến trái đất, như lời tiên tri của người Maya, sóng thần kinh hoàng, thậm chí đã nhấn chìm đỉnh núi cao nhất thế giới, đỉnh Everest, động đất và núi lửa phun trào liên tiếp xảy ra. Loài người đang đối mặt với cuộc đại tuyệt chủng chưa từng có, nhưng 2 năm trước khi ngày tận thế đến, khắp nơi trên thế giới đã phát hiện những điều bất thường. Tại Ấn Độ năm 2009, nhà địa chất học Nhà Trắng Adrian đã đến cơ sở nghiên cứu ở đây và tìm thấy đồng nghiệp Sattler. Hóa ra Sattler vừa phát hiện, kể từ khi hoạt động của mặt trời bất thường tuần trước, đã phát ra một lượng lớn neutrino, đang thay đổi môi trường trái đất. Nguồn nước từ lòng đất đã biến thành nước sôi. Điều đó có nghĩa là hoạt động bất thường của mặt trời khiến năng lượng bên trong trái đất, hệ thống cân bằng đang đứng bên bờ vực sụp đổ. Adrian không dám lãng phí thời gian, lập tức quay về Nhà Trắng, tìm gặp lãnh đạo tối cao. Thái độ của anh ta rất cương quyết, khiến đối phương nhận ra có lẽ thực sự đã xảy ra chuyện lớn. Cho đến khi nhìn thấy tài liệu Adrian đưa, cuối cùng đã hiểu sự việc nghiêm trọng đến mức nào. Đến năm 2010, Tổng thống Mỹ đã phát động một hội nghị G8 thông báo về ngày tận thế cho các nhà lãnh đạo có mặt. Đúng lúc đó tại Tây Tạng, Trung Quốc, quân đội đang sơ tán người dân khỏi nơi đây và tập hợp một nhóm người có kỹ năng ở lại để xây dựng con tàu Noah nhằm thoát khỏi ngày tận thế. Tất nhiên, con tàu này chỉ dành cho những người quyền cao chức trọng mới đủ tư cách lên tàu. Giá vé lên đến 1 tỷ euro một vé. Thời gian trôi qua đến năm 2012, ngày càng nhiều người tin vào lời tiên tri Maya. Họ tin rằng ngày 21 tháng 12 là ngày tận thế, thậm chí có người đã kết thúc sớm mạng sống của mình. Tất nhiên cũng có người cho rằng đó chỉ là chuyện hoang đường. Jackson chỉ là một người làm công bình thường, ly hôn với vợ cũ và sống một mình. Đối với cái gọi là lời tiên tri Maya và ngày tận thế, anh hoàn toàn không tin. Đúng lúc hôm nay là cuối tuần, là ngày anh đã hẹn với các con đi nghỉ ở công viên quốc gia Yellowstone. Lúc này, tin tức đang đưa về ngày tận thế, nhưng anh vội vàng lái xe đi đón con, hoàn toàn không để ý thấy trước cửa nhà xuất hiện một vết nứt khổng lồ. Chẳng mấy chốc anh đã lái xe đến nhà vợ cũ. Sau khi đón hai đứa con lên xe, cả ba người vui vẻ hướng đến điểm đến. Nhưng trên đường đi, họ nhìn thấy rất nhiều trực thăng bay qua trên không. Đồng thời, trong Nhà Trắng, Adrian đang báo cáo với Tổng thống về những phát hiện mới nhất. Anh phát hiện ra toàn bộ trái đất có sự chuyển động mảng kiến tạo rất mạnh. Ngày tận thế có thể sắp đến, và nơi có chuyển động mảng mạnh nhất chính là ở công viên quốc gia Yellowstone. Lúc này Laura, con gái Tổng thống, đột nhiên xông vào. Thì ra cô vẫn luôn làm việc bảo tồn di tích với giáo sư, nhưng vào tối hôm qua, giáo sư gọi điện nói với anh rằng tất cả đều là một trò lừa đảo. Cuối cùng ông ấy bị sát hại trong đường hầm chứa di vật. Tổng thống yêu cầu mọi người rời đi và thông báo với anh về tin ngày tận thế sắp đến. Adrian muốn thông báo tin về ngày tận thế cho cả thế giới biết, nhưng cho rằng điều quan trọng nhất bây giờ là tính toán thời điểm ngày tận thế đến, sau đó tự mình đảm bảo rằng sau ngày tận thế, chính phủ vẫn có thể tồn tại. Lúc này Jackson không hay biết gì, đã đưa con cái trèo qua hàng rào đến nơi anh và vợ cũ từng hẹn hò, nhưng phát hiện ra mặt hồ xưa kia xinh đẹp giờ đã khô cạn, thậm chí còn bốc hơi nóng. Không ngờ rằng lúc này ở gần đó có một người vô gia cư đang lén quan sát anh. Ngay sau đó, một đoàn xe quân đội đã đến đây, đưa ba người đi. Họ được đưa đến căn cứ quân sự gần đó. Adrian nói dối rằng họ đang điều tra chuyển động địa chất, nên yêu cầu Jackson đưa hai đứa trẻ rời khỏi đây trước. Sau đó bảo vệ đưa ba người đến phòng thu âm gần đó. Sau khi họ đi, Adrian lập tức gọi video với Sattler. Tình hình hiện tại rất tồi tệ, vỏ trái đất ngày càng bất ổn, có nghĩa là ngày tận thế đã cận kề. Giờ đây ngay cả Adrian cũng phải tin lời tiên tri của người Maya là đúng. Hiện tại phải nhanh chóng sơ tán khỏi đây, lên tàu phương châm để tìm cơ hội sống sót. Và gia đình Jackson vừa rời khỏi phạm vi căn cứ quân sự thì người vô gia cư đột nhiên xông ra, hỏi về những gì quân đội vừa nói với anh ta, với vẻ mặt lẩm bẩm kỳ lạ, khiến Jackson nghĩ anh ta bị tâm thần nên đã nhanh chóng đưa các con rời đi. Ngay tối hôm đó, tất cả mọi người trong căn cứ quân sự đều rời khỏi nơi này. Jackson không biết sự việc nghiêm trọng, vẫn đưa các con đi cắm trại ở đây. Vì quá nhàm chán nên anh lấy laptop ra viết, nhưng bị bọn trẻ chê. Anh ngồi trong xe nghe radio và phát hiện ra radio đang phát những điều anh không hiểu, và nguồn tín hiệu đến từ gần khu cắm trại của anh. Anh đi qua xem thử, hóa ra là người vô gia cư ban ngày đang nói chuyện trong xe nhà di động của mình. Jackson rất tò mò về bản tin radio vừa rồi. Người vô gia cư kích động nói rằng ngày tận thế sắp đến. Người Maya đã tiên đoán điều này từ lâu. Cuối cùng anh ta còn phát đoạn phim tuyên truyền tự làm. Tuy nhiên Jackson chưa nghe thấy chính phủ tuyên bố gì, thêm vào đó chuyện này quá khó tin nên anh không tin. Nhưng người vô gia cư rất tỉ mỉ, thậm chí còn đưa ra một danh sách, trong đó là những người từng tham gia nghiên cứu về ngày tận thế. Tất cả họ đều bị xử tử vì muốn tiết lộ bí mật này. Trong đó có một người là giáo sư nghiên cứu về Alanis. Jackson đã nhận ra người này đã từng giúp anh viết sách. Biết được giáo sư là một thính giả trung thành của gã vô gia cư và đã gửi cho anh ta một tấm bản đồ. Điều này khiến Jackson tò mò tấm bản đồ đó vẽ những gì, nhưng khi nghe thấy đó là bản đồ ghi lại vị trí của con tàu, Jackson lập tức cho rằng đối phương đang nói nhảm. Nhưng vào tối hôm đó, vỏ trái đất khắp nơi trên thế giới lại một lần nữa bắt đầu chuyển động, mặt đất lại xuất hiện những vết nứt khổng lồ, động đất cũng liên tiếp xảy ra. Vợ cũ của Jackson, Kate, đang mua đồ trong siêu thị.
Một vết nứt khổng lồ xuất hiện ngay trước mặt cô ấy, cuối cùng càng lúc càng lớn, cho đến ngày hôm sau, Jackson và mọi người đến siêu thị mua đồ. Thấy tin tức đang đưa. Đúng lúc này con trai nhận được điện thoại của Kate. Đối phương yêu cầu Jackson đưa tất cả bọn trẻ về. Lúc này tại Nhà Trắng đang báo cáo với Tổng thống về tình hình chế tạo con tàu. Hiện có tổng cộng 4 con tàu có thể sử dụng, tổng cộng có thể chứa 400.000 người, và bây giờ phải bắt đầu kế hoạch lên tàu ngay. Vì vậy anh ta lập tức thông báo tin này qua hội nghị video cho người phụ trách các nước. Do đó những người đã mua vé tàu trên toàn thế giới đều nhận được thông báo lên tàu. Gia đình Yuri, ông chủ của Jackson cũng đã mua vé tàu. Lúc này Jackson vừa đưa 2 đứa trẻ về nhà. Nhìn gia đình vợ cũ hạnh phúc. Anh đang định về thì nhận được điện thoại của Yuri, yêu cầu lập tức đến đón con trai ông ấy ra sân bay. Rất nhanh, Jackson đưa 2 cậu ấm đến sân bay. Nhưng ngay trước khi đi, 2 cậu ấm nói với Jackson họ có vé lên tàu Phương Châm, còn anh ta chỉ có một con đường chết. Câu nói này khiến Jackson nhận ra ngày tận thế có lẽ sắp đến thật rồi. Thêm vào đó, mặt đất lại một lần nữa xuất hiện vết nứt. Anh lấy hết tiền thuê một chiếc máy bay rồi lái xe đến nhà vợ cũ. Trên đường còn gọi điện thông báo, nhưng vợ cũ cho rằng đó hoàn toàn là nói nhảm. Tuy nhiên vừa mới cúp máy, một trận động đất chưa từng có đã bắt đầu. May mắn lúc này Jackson đã đến nơi với tốc độ nhanh nhất, lập tức gọi Kate và mọi người lên xe. Ngay khi anh lái xe chạy trốn, mặt đất như nổi giận, xuất hiện những vết nứt sâu như vực thẳm. Dù Jackson lái xe nhanh đến đâu, cũng không theo kịp tốc độ sụp đổ của mặt đất. Cả thành phố đã rơi vào hỗn loạn. Cầu cao tốc sập, khắp nơi đều là tiếng kêu than. Để nhanh chóng đến sân bay, Jackson quyết định đi qua đường cao tốc. Sau một hồi lắc lư, 5 người cuối cùng cũng đến được sân bay, nhưng xe cũng gần như hỏng hoàn toàn. Phi công đã hẹn cùng đi cũng đã thiệt mạng trong tai nạn. Lúc này Ted chợt nhớ ra, bạn trai Gordon biết lái máy bay, tuy chỉ mới học vài buổi, nhưng giờ đành phải liều một phen. Hiện tại, tiến độ sụp đổ của mặt đất đã đến sân bay. Trong thời khắc ngàn cân treo sợi tóc, Gordon cuối cùng cũng lái máy bay cất cánh thành công. Mặt đất dưới chân họ hoàn toàn biến mất. Cả thành phố đã trở thành địa ngục trần gian. Sau khi thoát khỏi nguy hiểm, Ted muốn biết tại sao Jackson lại biết được chuyện này. Vì vậy, anh kể về việc gặp người vô gia cư và chuyện chính phủ đang xây dựng con tàu Noah cho họ nghe. Mặc dù khó tin, nhưng nhìn thành phố đang chìm dần vào đại dương, họ buộc phải chấp nhận sự thật tàn khốc này. Lúc này người trên đất liền đang gặp thảm họa. Những người trên tàu cũng không thể tránh. Adrian đã liên lạc với cha đang đi nghỉ của mình để kể về tình hình hiện tại. Trước sinh tử, người cha bỗng cảm thấy thanh thản, hiểu rằng ngày tận thế sắp đến. Ông chấp nhận số phận của mình và nói lời từ biệt cuối cùng với con trai. Hiện giờ ông muốn ở trên con tàu này, trải qua những giây phút cuối cùng với bạn bè. Trước ngày tận thế, số phận mọi người đều như nhau. Mặt khác, Jackson và nhóm của anh quay lại công viên Yellowstone, muốn lấy bản đồ tàu Noah từ người vô gia cư. Nhưng khi đến xe nhà di động thì không thấy ông ta. Vì vậy anh lái xe bắt đầu tìm kiếm người vô gia cư ở gần đó. Cuối cùng cũng tìm thấy bóng dáng ông ta trên đỉnh núi. Lúc này người vô gia cư trông như đã hoàn toàn điên loạn. Biết Jackson muốn đến tàu Noah, ông ta đã nói cho anh vị trí của bản đồ. Tuy nhiên lúc này ngày tận thế đã cận kề vùng đất này. Những ngọn núi gần đó cũng bắt đầu sụp đổ. Người vô gia cư muốn ở lại, trải qua những giây phút cuối cùng với trái đất. Vì vậy, Jackson lập tức đưa con gái trở lại xe Rover, lái xe hướng về phía công viên. Ngay lập tức núi lửa phun trào, phun thẳng lên trời dọc theo sông, gây ra vụ nổ chưa từng có trong lịch sử. Tàn lửa bắn tung tóe khắp nơi. Kate đã khởi động máy bay. Ngay lúc đó, Jackson và con gái đã về đến công viên an toàn, nhưng anh ấy để tìm bản đồ vẫn đang lãng phí thời gian trên xe. Ngay khi tìm thấy bản đồ, mặt đất dưới xe Rover bắt đầu sụp đổ, xe cũng rơi xuống. Nhưng ngay sau đó, Jackson bằng ý chí kiên cường đã leo lên được và nhảy lên máy bay trước khi nó cất cánh. Lúc này mọi người đều đang đua với tử thần, khói dày đặc dần áp sát họ. Họ đã thoát ra được vào phút cuối, nhưng khi nhìn thấy vị trí của con tàu, Jackson lập tức quyết định đi tìm một chiếc máy bay mới, vì nơi đó quá xa so với vị trí hiện tại. Bên Nhà Trắng, Adrian và nhìn tin tức trên tờ vờ, cả thế giới đã rơi vào hỗn loạn. Tất cả họ đều tuyệt vọng, bắt đầu sám hối và khóc lóc. Nhưng Liên Hợp Quốc vẫn không chuẩn bị đưa ra tuyên bố. Adrian không thể chịu được nữa, cho rằng mọi người có quyền biết sự thật, nhưng tỏ ra bình tĩnh hơn nhiều. Không thể nào cứu được tất cả mọi người. Điều họ cần làm là cho nhân loại có hy vọng tiếp tục sinh sôi. Nhưng vào lúc này, Tổng thống vẫn chưa lên tàu ngay. Ông đã gặp riêng Adrian. Người đàn ông này biết rằng bản thân mình không còn tác dụng gì với tương lai, quyết định ở lại cùng chung số phận với nước Mỹ. Vì vậy Adrian đã thông báo tin này cho mọi người biết. Cộng thêm việc Phó Tổng thống đi trực thăng cũng đã gặp nạn, gã nắm quyền chỉ huy, dẫn mọi người lên không lực 1, bay về phía Tây Tạng. Tổng thống thông qua truyền hình trực tiếp thông báo tin ngày tận thế đến toàn thế giới. Lúc này Jackson và mọi người bay đến Las Vegas. Nơi đây cũng đã hỗn loạn. Gia đình Yuri cũng có mặt ở đó. Họ gặp nhau tại sân bay. Jackson hy vọng Yuri giúp đỡ, đưa cả gia đình anh ta chạy trốn. Đúng lúc này,
Trợ lý của Yuri cho biết anh ta đã tìm được một chiếc máy bay, nhưng vẫn cần một phi công phụ. Lúc này Gordon đã phát huy tác dụng. Thế là mọi người phấn khởi chạy ra khỏi đại sảnh. Phát hiện ra đó là máy bay vận tải của Nga. Những thiết bị phức tạp bên trong khiến Gordon nhìn mà đau đầu. May mắn có trợ lý bên cạnh giúp đỡ. Hai người lái máy bay vội vàng cất cánh trước khi khói dày đặc ập đến. Nhưng do thiết bị gặp trục trặc khiến máy bay lao thẳng xuống vực sâu. May mắn là đã vượt qua được một cách kinh hoàng. Nhờ sự phối hợp của trợ lý và Gordon, hai người đã cho máy bay cất cánh thành công. Đồng thời, tại ngôi chùa ở núi Everest có hai nhà sư già và trẻ bảo vệ vùng đất thiêng liêng này. Vị sư già nhận ra nỗi sợ hãi trong lòng tiểu hòa thượng, biết cậu ấy rất lo lắng cho ông bà ở chân núi nên đã cho cậu ấy mượn xe của chùa để cậu ấy báo tin ngày tận thế đến cho mọi người trong làng. Tuy nhiên ngày tận thế vẫn chưa đến vùng đất thanh tịnh này, không ai tin lời tiểu hòa thượng. Trên máy bay, trợ lý và Gordon quyết định dừng ở Hawaii để tiếp nhiên liệu, nhưng khi thấy biển lửa trước mắt, họ lập tức từ bỏ ý định đó. Hiện tại nhiên liệu trên máy bay chỉ đủ để họ hạ cánh khẩn cấp ở vùng biển Trung Quốc. Cũng vào lúc đó, một trận động đất lớn lại bắt đầu, thậm chí tòa nhà Quốc hội cũng sụp đổ. Những người trên không lực 1 cũng vì thế mà mất liên lạc với Nhà Trắng. Hiện tại các nhà lãnh đạo các quốc gia hầu như đều đã đến không phận Trung Quốc. Trước ngày tận thế, ngoài sợ hãi và kinh hoàng, còn vô số người đang cầu nguyện. Tiếc rằng điều này không thể thay đổi số phận của họ. Nhà thờ Vatican cũng bị sập. Các nhà khoa học trên không lực 1 phát hiện qua nghiên cứu, chuyển động vỏ trái đất sẽ sớm dừng lại, đất liền cũng sẽ hoàn toàn ngừng di chuyển. Lúc đó một cơn sóng thần sẽ càn quét toàn thế giới, cường độ giống hệt như trận động đất. Giờ đây những người ở giữa biển cũng mất đi hy vọng cuối cùng. Con tàu chở cha của Adrian bị lắc lư dữ dội. Những con sóng khổng lồ lập tức lật úp con tàu. Tiếp đó sóng thần như tử thần nuốt chửng lãnh thổ Mỹ. Tín hiệu khắp thế giới đều bị cắt đứt hoàn toàn. Từ trường ở hai cực trái đất cũng thay đổi. Nói cách khác, vị trí của hai cực Nam Bắc đã đảo ngược. Lúc này máy bay của Jackson đã đến lúc phải hạ cánh khẩn cấp. Máy bay đã bốc khói đen dày đặc. Trước sinh tử, vợ chồng họ đã nhường cơ hội sống cho con, mặc áo phao cho bọn trẻ. Lúc này, hai đứa trẻ cuối cùng đã khóc vì sợ hãi. Cả gia đình ôm chặt lấy nhau. Lúc đó, Gordon đột nhiên bảo họ vào buồng lái xem. Không ngờ do sự dịch chuyển của mặt đất, nơi họ định hạ cánh ban đầu là biển, giờ đã trở thành cao nguyên Tây Tạng. Nhìn những ngọn núi tuyết trắng xóa trước mắt, máy bay hoàn toàn mất động lực và đâm vào núi băng. Để sống sót, người phụ tá nghĩ ra một cách. Anh ta bảo Yuri và Jackson ngồi lên xe, rồi lao ra ngay khi máy bay hạ cánh. Sau đó phụ tá mở cửa khoang. Anh ta nhường cơ hội sống cho Gordon, phải tự mình điều khiển máy bay. Ngay khi Gordon lên xe, Jackson và Gordon lái xe lao ra khỏi cửa khoang. Nhưng người phụ tá không may mắn như vậy, vì không dừng lại kịp, đã rơi thẳng xuống vực. Giờ không còn thời gian để đau buồn. May mắn lúc này có vài chiếc trực thăng vận chuyển động vật bay qua. Các sĩ quan trên đó phát hiện ra Jackson và mọi người, nhưng họ chỉ chấp nhận giấy thông hành. Yuri chỉ đưa hai đứa trẻ đi, bỏ lại tất cả những người còn lại ở đây. Đối mặt với họng súng của quân nhân, Jackson và những người khác đành chấp nhận số phận. Nhưng Jackson và những người khác không từ bỏ hy vọng sống sót. Họ tiếp tục hành trình, không ngờ rằng tình cờ gặp được chiếc xe tải do tiểu hòa thượng lái. Chẳng mấy chốc, các quan chức chính phủ từ khắp nơi trên thế giới và những người đã mua vé đều đã đến được tàu Noah. Trong thời khắc sinh tử này, nữ hoàng Anh vẫn còn mang theo chó cưng của mình. So với chó thì thường dân thậm chí còn không có cơ hội sống sót. Mặc dù đã đến được tàu Noah, nhưng dù có nhiều tiền đến đâu, giờ đây mọi người đều bình đẳng như nhau và một ngoan ngoãn xếp hàng để vào. Tuy nhiên, Adrian và Lara nhanh chóng phát hiện ra tại sao chính phủ lại chọn những người ưu tú để duy trì nòi giống loài người, nhưng nhiều người lại dựa vào tiền bạc để lên tàu. Adrian đối với việc dùng tiền để mua bán sinh mạng này cảm thấy hoàn toàn thất vọng. Anh đến phòng mình và càng không thể tin nổi căn phòng này đủ rộng để chứa 10 người. Anh đã đủ thất vọng rồi. Đặc biệt là khi nhận được điện thoại từ người anh Saya. Saya đã phát hiện một đợt sóng thần khác ở Ấn Độ. Điều đó có nghĩa là khi hai đợt sóng thần va chạm, tờ giờ lũ lụt hủy diệt thế giới sẽ đến. Chỉ còn 28 phút nữa. Vào thời khắc quan trọng này, tiểu hòa thượng dẫn Jackson và những người khác đến khu vực ngoại vi của căn cứ tàu Noah. Anh trai anh ta ra đón. Hóa ra anh ta là thợ sửa chữa trên tàu Noah. Ban đầu chỉ định đưa gia đình mình cùng lẻn vào, giờ có quá nhiều người. Anh ta sợ kế hoạch của mình bị bại lộ, vốn định đuổi họ đi, nhưng vì bà nội cầu xin giúp họ, anh trai đành phải đồng ý. Tuy nhiên sau khi họ vào trong căn cứ, phát hiện tàu Phương Chu đã chuẩn bị khởi động. Những người giàu có như Yuri vẫn chưa lên tàu. Trong tình huống này, họ cũng không tuân thủ quy tắc nữa. Tất cả đều xông qua kiểm tra an ninh, nhưng tàu Phương Chu đã di chuyển được một đoạn khiến đám đông không hề hay biết. Vẫn đang ùn ùn xông lên phía trước, khiến nhiều người vô tội rơi xuống vực sâu vạn trượng. Còn Jackson và những người khác nhờ có thợ sửa chữa giúp đỡ nên đã lẻn vào được bên trong. Lúc này bên trong tàu Phương Chu, Adrian nhìn thấy tình cảnh tàn khốc bên ngoài, cho rằng phải ngăn chặn bi kịch này. Vì vậy anh đã phát biểu, nói với mọi người, đã muốn văn minh nhân loại tiếp tục thì phải đoàn kết. Nếu từ bỏ những người bên ngoài thì cũng đồng nghĩa với việc đánh mất nhân tính.
nhưng vẫn không tỉnh ngộ, cho rằng đã là tận thế thì chắc chắn phải có người hy sinh. Nhưng may mắn là đa số mọi người đều có lương tâm, họ đứng về phía Adrian. Các quan chức chính phủ cũng đồng ý với quan điểm của anh và ra lệnh mở cửa khoang. Những người bên ngoài cuối cùng cũng thấy được hy vọng sống sót, bắt đầu reo hò vui mừng. Tuy nhiên ngay khi cửa khoang hạ xuống, bên phía Jackson lại xảy ra tai nạn do bánh răng quay, khiến Gordon không kịp thoát, bị cuốn vào trong và mất mạng. Hiện tại khoảng cách đến khi lũ lụt đến chỉ còn chưa đầy 4 phút. Vị lão hòa thượng trên chùa nhìn cơn lũ ập đến, không hề sợ hãi, đánh hồi chuông cảnh báo cuối cùng trong đời, và tất cả mọi người bên ngoài đã vào trong tàu. Nhưng hữu lý vì giúp hai đứa trẻ lên tàu nên không kịp leo lên, rơi xuống từ bong tàu. Tàu đáng lẽ phải khởi động bình thường, nhưng hệ thống phát hiện có vật gì đó kẹt. Hệ thống thủy lực, phòng điều khiển phát hiện Jackson và nhóm của anh ta. Hàn An không muốn hy sinh tất cả mọi người vì vài sinh mạng, nhưng Adrian vẫn kiên quyết bảo họ đợi thêm chút nữa. Anh ta muốn dẫn đội cứu hộ đến để cứu họ lên, nhưng thời gian không còn kịp nữa. Nước lũ đã tràn đến trước mặt tàu, dưới cú va chạm mạnh, ngay cả con tàu cũng không thể chịu nổi. Do cửa khoang không đóng kịp thời, khiến nước lũ ồ ạt tràn vào tàu. Bên trong tàu lập tức bị nước nhấn chìm một nửa. Lúc này tàu phát tín hiệu cảnh báo, khiến cửa khoang đuôi tàu tự động đóng lại cách ly. Thời gian gấp rút, nếu không sửa được bộ thủy lực thì động cơ không thể khởi động. Tất cả mọi người sẽ chết ở đây. Ngay lúc đó, Adrian may mắn dẫn người đến kịp. Jackson như nắm được cọng rơm cuối cùng, liều mạng kêu cứu. Lúc này, họ phải nhanh chóng xử lý tình hình trước mắt. Bởi vì con tàu sắp đâm vào sườn phía bắc núi Everest, nếu động cơ không khởi động thì toàn bộ con tàu sẽ bị phá hủy hoàn toàn. Tảng băng khổng lồ như tử thần đứng sừng sững trước con tàu, và Jackson khi biết rằng phải khởi động bộ thủy lực, quyết định tự mình hoàn thành nhiệm vụ quan trọng này. Anh biết rằng đây có thể là chuyến đi 9 chết 1 sống, nên đã từ biệt gia đình lần cuối, rồi lao thẳng vào dòng nước lũ. Anh đi qua đường ống đến chỗ bộ thủy lực. Lúc này khoảng cách va chạm ngày càng gần, nhưng vì Jackson không đủ sức nên không thể rút được. Dây điện kẹt ở bánh răng. Đúng lúc này con trai anh cũng đến. Cậu dùng đèn pin chiếu sáng phía trên, nhưng Jackson dù đã dùng hết sức vẫn không thể rút được dây điện. Cuối cùng con trai anh phát hiện ra thứ kẹt ở bánh răng không phải dây điện mà là máy khoan điện ở đầu bên kia, nên cậu vội ra hiệu cho cha đến. Tuy nhiên ngay lúc đó, con tàu lại một lần nữa bị va chạm, dây điện cũng tự bung ra do va chạm mạnh. Cửa khoang tàu cuối cùng cũng đóng lại, nhưng giờ chỉ còn cách va chạm 50 mét. Con tàu không thể tránh khỏi va chạm mạnh. Đá vụn từ núi lập tức rơi xuống tàu, trong chốc lát đã đập vỡ kính phía mũi tàu. Khi mọi người đều nghĩ rằng đã mất hết hy vọng, con tàu khởi động thành công và thay đổi hướng đi. Thảm họa đã cướp đi hàng tỷ sinh mạng này, cuối cùng vẫn không dập tắt được ngọn lửa của nhân loại. Mọi người ôm nhau reo hò vui sướng. Thời gian trôi qua 1 năm, nước lũ cuối cùng cũng rút hết, và kỷ nguyên mới của loài người cũng chính thức bắt đầu từ giây phút này. Sau 1 năm, vào ngày 27 tháng 1 năm 1, con tàu Nova kế thừa nền văn minh nhân loại cuối cùng đã đến lúc mở cửa khoang. Mọi người cuối cùng cũng được nhìn thấy bầu trời xanh và mây trắng năm xưa khi ánh nắng chiếu vào con tàu. Mọi người đều tận hưởng khoảnh khắc tuyệt vời này. Các nhà khoa học cũng có phát hiện mới. Nước lũ đang dần rút. Dãy Himalaya không còn là nóc nhà thế giới nữa. Độ cao của mảng lục địa châu Phi đã vượt xa nó. Độ cao đó có thể đảm bảo nước lũ không còn nhấn chìm nơi đây. Vì thế 3 con tàu Noah mang theo tương lai của nhân loại hướng đến vùng đất mới. Đây là phim thảm họa hay nhất trong mắt tôi, đồng thời cũng là tác phẩm mở đầu cho dòng phim thảm họa. Trên Zoban có hơn 590.000 người chấm điểm 8.0. Những cảnh tận thế gây chấn động trong phim, dù xem bao nhiêu lần vẫn khắc sâu trong ký ức. Đặc biệt là những khía cạnh nhân văn trong phim cũng được thể hiện rất xuất sắc. Có người vì muốn sống mà không từ thủ đoạn, cũng có người dù biết nguy hiểm vẫn dám đối mặt với cái chết. Thật khó tưởng tượng, nếu ngày tận thế thực sự đến, liệu chúng ta có thể lên được con tàu của mình không? Nền văn minh nhân loại liệu có cơ hội tiếp tục tồn tại?